Rồi, ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P cũng như là tựa game Rise Kingdom nha. Và trong video này mình sẽ đưa đến cho các bạn 5 vị tướng mà bắt buộc phải có đối với những người chơi mới của tựa game Rise Kingdom để các bạn có một cái tài khoản mạnh nhé. Trước khi đi vào những nhân vật chính của video thì mình xin nhấn mạnh đó là video này mình chỉ đề cập đến những vị tướng cam là tướng huyền thoại thôi. Bởi vì trong Rise Kingdom ấy, anh em sẽ chỉ có dùng tướng huyền thoại để đánh nhau về sau. Còn đầu game mấy con tướng tím kiểu như là Tôn Tử Bai Ba thì các bạn chắc chắn là sẽ mắc hết. Chỉ cần 2 kỳ KVK là anh em đã mắc gần như tất cả tướng tím ở trong game rồi. Nên là video này chúng ta chỉ nói về tướng cam. Và tướng cam ở đây thì yêu cầu là phải mắc skill nhá. Mình sẽ không tính đến những trường hợp các bạn lên được cái mức skill ví dụ như là 5511, 5515 hay là 5551. Tại vì mình thấy như vậy nó rất là không đáng các bạn. Nếu mà các bạn hiện tại chưa có đủ tượng để lên mắc một con tướng cam ấy thì các bạn không nên dồn tượng vào nó nhé. Kể các bạn có lên được mức skill là ở 5511 đi chăng nữa. Tại vì khi mà các bạn dồn tượng vào một con tướng nửa chừng mà game nó ra một con tướng khác ngon hơn ấy thì lúc đấy anh em quay xe nó rất là mệt. Và để mình bắt đầu cho video thì mình sẽ đưa đến cho các bạn trước hết là 3 cái vị tướng mà mình muốn gọi là vinh danh họ đi. Bởi vì có rất là nhiều anh em hỏi mình về 3 vị tướng này là có nên lên mắc sớm hay không. Thì vị tướng đầu tiên đó chính là Ji Song Ji. Ở cái việc mà mắc Ji Song Ji ở KVK 1 ấy gần như là một cái gì đấy cực kỳ khó đối với đại đa số người chơi. Kể cả các bạn là những người chơi có nạp tiền nhá, thì cái mức độ các bạn nạp tiền vào game ấy cũng phải khá khá thì các bạn mới mắc kịp Ji Song Ji ở KVK 1. Mà giả sử các bạn mắc được Ji Song Ji ở KVK 1 ấy mà về sau các bạn lại không tiếp tục đầu tư, không tiếp tục nạp giống cái hồi đầu nữa ấy, thì chẳng khác nào cái tốc độ lên tướng các bạn sẽ chậm hơn những người chơi không nạp. Tại vì các bạn đã mất 690 tượng vào Ji Song Ji rồi. Nếu mà nói đúng ra ấy, thì Ji Song Ji hiện tại mình nghĩ đây vẫn là một con tướng ngon và có thể dùng được ở nhiều vai trò trong game. KVK 1 dùng kéo man, KVK 2 dùng kéo man, KVK 3 chinh phạt kéo man luôn. Ngoài ra thì đánh đồng, đép cũng như là rally ở K1, K2 đều được này. Đó, còn từ K3, K chinh phạt trở đi ấy thì chủ yếu dùng để đánh đồng với kéo man thôi. Mặc dù thì Ji Song Ji cũng đã có bảo tàng, và bảo tàng của Ji Song Ji thì công bằng mà nói là một cái bảo tàng rất là ngon nhá. Phòng thủ cung cộng 20% và thiệt hại kỹ năng cộng 12%. Như vậy thì cái bộ skill của Ji Song Ji ấy nó đã tăng thiệt hại kỹ năng lên tới là 62% rồi. Ở đây là mình tính thêm 50% tới được chiêu 4. Rõ ràng là Ji Song Ji vẫn có đất diễn đối với những cái nick mà các bạn đã mắc Ji Song Ji từ trước. Còn đối với các bạn người chơi mới, nếu mà các bạn hỏi mình là có nên đầu tư vào vị tướng này hay không thì mình nghĩ là không đáng. Bởi vì ở về sau nếu các bạn muốn kéo man nhá thì các bạn có nhiều lựa chọn tốt hơn mà không cần mắc skill. Ví dụ như là Hera 5111 thôi, các bạn có thể kéo cực kỳ ngon mà không yêu cầu phải mắc skill giống như là Ji Song Ji. Còn nếu mà anh em có ý định kéo man ở KVK 1 với một con Ji Song Ji không mắc ấy thì thà các bạn dùng con tướng cam Ethel Flash đi. Con tướng này các bạn kéo man K1 ngon hơn con Ji Song Ji không mắc rất là nhiều. Tại vì con tướng Ethel Flash này ấy, nó đánh nửa vòng tròn nha, trong khi Ji Song Ji thì nó đánh hình cánh quạt. Vị tướng mà anh em hỏi nhiều thứ hai đối với mình ấy, đó chính là Alexander Đại Đế nha. Thì Ji Song Ji là con tướng anh em hỏi nhiều nhất ở K1 đi, thì Alex lại là con tướng anh em hỏi nhiều nhất ở KVK 2. Đó là các bạn thắc mắc là liệu có nên mắc Alex ở thời điểm hiện tại KVK 2 hay không. Thì cũng tương tự như Ji Song Ji, đó là Alex vẫn là một vị tướng ngon. Bảo tàng của Alex book cũng rất là tốt. Với một cái chiêu 1, Alex có thể cung cấp khiên cho đồng đội này. Nhưng mà cái điểm ấn tượng nhất của Alex ấy, đó chính là việc vị tướng này có cái tốc độ chạy bộ binh rất là lớn, 30% nhá. Trong game chưa có con bộ binh nào chạy nhanh như Alex luôn. Đây vẫn là con chạy nhanh nhất game ở cái loại lính là bộ binh. Và cái đặc điểm của Alex ấy, đó chính là chiêu chuyên môn. Khi các bạn max skill của Alex thì cái vòng tròn của Alex ấy sẽ khiến cho 3 kẻ địch trong phạm vi chịu thêm là 30% sát thương kéo dài trong 4 giây. Thì nếu mà trên open field ấy có càng nhiều Alex thì kẻ địch sẽ nhận càng nhiều sát thương nhận vào nhá. Và các bạn lại càng có nhiều khiên cho đồng đội. Mà hiện tại ấy, trong game ấy có rất nhiều vị tướng hưởng lợi từ việc được búp khiên. Ví dụ mình có thể kể đến như là Quan Vũ này, được búp khiên thì tăng sát thương kỹ năng. Hoặc là như Sargon thì cũng sẽ nhận được thêm những cái hiệu ứng khi búp khiên. Alex thì hiện tại KVK 2 vẫn rất là khỏe, rally đánh đồng được này. Và chinh phạt thì cũng đang cực kỳ nhiều người dùng Alex luôn. Ví dụ như là Lưu Triệt Alex hoặc là Quan Vũ Alex. Nhưng đối với mình, nếu mà bây giờ những cái bạn mới chơi mà mắc Alex ở KVK 2 ấy thì các bạn chỉ có một khoảng thời gian sử dụng Alex rất là ngắn. Tức là từ cái lúc các bạn triệu hồi được Alex, mình cứ cho là các bạn tích tượng từ đầu game đến cái lúc các bạn triệu hồi được, các bạn mắc vị tướng này luôn đi,
thì chỉ tầm khoảng 1-2 tháng sau thôi là các bạn đã bước sang KVK3, và lúc đấy các bạn đã tiếp cận với những cái vị tướng mà mình nghĩ là các bạn lên sẽ ngon hơn Alex rất là nhiều. Vậy nên nếu mà nói về đầu tư mắc Alex ở thời điểm hiện tại thì mình nghĩ là cũng không đáng. Và thật sự nha, mình nghĩ là vị tướng cam mà anh em có thể nói là nên mắc nhất ở giai đoạn K1, K2 hiện tại chỉ có là Minamoto thôi. Được, thảo án. Và tại sao mình lại nói như vậy? Mình biết đây là một vị tướng nạp tiền, các bạn phải nạp vào game tầm 4 củ rưỡi tới 5 củ mới mắc được Minamoto. Nhưng mà nếu các bạn không nạp mắc Minamoto, các bạn chỉ duy trì mức là mắc chiêu 1 và mắc chiêu 2 thì Mina đã chém rất là khỏe rồi. Khi các bạn lên những cái KVK sau thì Mina có thêm bảo tàng. Bảo tàng của Mina cộng cũng rất là ngon anh em. Mình không nhớ là cộng bao nhiêu nhưng mà mình nhớ là cộng lên tới là 65% chỉ số ở kỵ binh đấy. Đây anh em xem cái bảo tàng cấp 2 của Mina với mình nhá. Cộng tới là 30 thủ kỵ và 30 công kỵ. Thì như vậy các bạn mở chiêu 1, chiêu 2 của Mina là anh em đã đánh rất là tốt ở K1, K2 rồi. Nếu mà các bạn có điều kiện ấy, các bạn mắc luôn thì càng tốt. Còn nếu không thì một con Mina 5511 mình nghĩ là các bạn chơi vui vẻ K1, K2 đối với những bạn nạp tiền là ok. Còn đương nhiên anh em không nạp tiền thì các bạn phải trung thành với những cái vị tướng tím cũng như là con Ethel Flash thôi. Chứ các bạn cũng không có nên đầu tư vào Ji Song Ji và Alex ở thời điểm hiện tại. Như anh em thấy trên màn hình ấy thì thực ra mình cũng chả có đầu tư vào con Mina. Nhưng mà như mình đã nói rồi, nếu mà anh em có điều kiện thì đầu tư vào Mina sẽ là cái lựa chọn mình nghĩ là tốt hơn vào Ji Song Ji với Alex. Tại vì con Mina các bạn chỉ cần nạp gói thôi, các bạn sẽ không bị mất tượng vàng chung. Cái tượng vàng chung đó các bạn sẽ để dành cho 5 vị tướng mà mình sẽ liệt kê cho anh em ngay sau đây. Và đầu tiên nó sẽ là con tướng mà mình nghĩ là mạnh nhất ở thời điểm hiện tại, đó chính là Lưu Triệt nha. Lưu Triệt là một vị tướng cam mình nghĩ là trong tài khoản anh em bắt buộc phải có. Với một skill 1 5 mục tiêu, hệ số là 2250, có thêm hiệu ứng làm chậm lên tới 40% và thời gian kéo dài 3 giây. Ngoài ra chiêu này là một chiêu dựa trên sát thương trừng phạt, có nghĩa là phần đông những cái vị tướng trong game đều là những vị tướng có cái skill là giảm sát thương kỹ năng thì sẽ bị phế hoàn toàn khi gặp cái chiêu 1 của Lưu Triệt. Tốc độ chạy của Lưu Triệt cũng rất là cao, 20%, và vị tướng này thực ra không có hề mỏng manh khi mà sẽ giảm sát thương kỹ năng hứng chịu đi 20% nữa. Vậy nên là Lưu Triệt mình nghĩ là công thủ toàn diện, và đặc biệt là chiêu chuyên môn cũng là một chiêu mình thấy rất hay ở Lưu Triệt. Khi mà các bạn tấn công ấy, các bạn sẽ có xác suất là 25%. Tức là mình tính đơn giản là cứ 4 đòn đi thì sẽ có một đòn là có tỷ lệ kích hoạt thêm một đòn tấn công combo. Thì đòn tấn công combo này có nghĩa là Lưu Triệt sẽ đánh thường thêm một đòn nữa. Và cái đòn đánh thường thêm đó ấy, nó sẽ hồi nộ như bình thường này. Nó sẽ có tỷ lệ kích hoạt những cái chiêu bị động của phụ kiện hoặc của những vị tướng khác như bình thường. Và nó không có bị cái sát thương phản công nhá. Tức là các bạn kết hợp Lưu Triệt ví dụ với Alex đi, hoặc với Sargon thì cái chiêu chuyên môn này nó sẽ rất là mạnh. Sức mạnh của Lưu Triệt trong game hiện tại là không thể bàn cãi được nha. Khi mà vị tướng này mình tin chắc là những ai mà đã trải nghiệm rồi thì sẽ có cái kết quả rất là hài lòng luôn. Chạy nhanh, đam to và đặc biệt là cũng trâu bò chứ không có hề mỏng manh. Và vị tướng thứ hai mình sẽ mang đến cho anh em tiếp tục đến một vị tướng bộ binh nữa. Nhưng mà nó sẽ là một vị tướng bộ binh mà hiện tại chưa ra mắt, mới chỉ sắp ra mắt thôi, đang được nhá hàng thôi nha các bạn. Đó chính là Ragnar Pride. Mình đang tìm con Ragnar tướng cam nhưng mà không thấy, tại tôi quên mất là con Ragnar tướng cam nó lại là tướng lãnh đạo anh em ạ. Đó thì con Ragnar Pride sắp ra, tại vì trong game nó chưa có nên là mình phải dùng tạm con Ragnar này. Nhưng mà anh em lưu ý nhé, là con Ragnar sắp ra ấy, nó sẽ là con Ragnar bộ binh. Còn đây là một con tướng Ragnar lãnh đạo, và đây là hai vị tướng trong game khác nhau hoàn toàn. Thì cái vị tướng Pride, tức là chúng ta hay gọi là tướng P đấy, giống kiểu như là Doan P này hoặc là Herman P, có nghĩa là chỉ cái thời kỳ đỉnh cao nhất ở trong lịch sử của họ. Thì sắp tới chúng ta sẽ có một con là Ragnar P. Thì Ragnar P mình đã làm video hướng dẫn rồi, mình đã test ở trong server test và cũng đã show cho anh em. Thì cái skill của Ragnar ấy, nó sẽ chém một nửa vòng tròn. Có nghĩa là phạm vi skill 1 của Ragnar bộ binh sắp ra mắt ấy, nó sẽ rộng bằng con Ethel Flash này luôn. Ngoài ra thì Ragnar sẽ là một vị tướng mình nghĩ là tương tác rất tốt với Lưu Triệt. Tại vì trong bộ skill của con Ragnar Pride ấy, nó sẽ có một chiêu là anh em sẽ hút chỉ số tấn công cũng như là chỉ số chạy của địch tối đa lên tới là 30% tốc chạy cứ mỗi khi mà các bạn tấn công hoặc là bị tấn công.
thì khi mà các bạn kết hợp con Ragnar Pride với con Lưu Triệt ấy, thì Lưu Triệt sẽ tương tác bằng chiêu chuyên môn, đúng không? Chiêu chuyên môn đánh thường nhiều hơn, thì cái xác suất mà các bạn hút được công cũng như là hút được tốc độ chạy của kẻ địch nó sẽ càng tăng lên. Nên là mình tin là Lưu Triệt và Ragnar Pride sẽ là một đạo tướng bộ binh rất mạnh trong thời gian tới. Mình sẽ khuyến khích anh em lên Ragnar Pride hơn thay vì SCPO cũng như là William Worley hoặc là Quan Vũ. Một cái đặc điểm nữa của Ragnar Pride ấy, đó là chiêu 1 đam rất là to nha. Các bạn mắc Ragnar thì chiêu 1 của Ragnar tổng sát thương gây ra sẽ lên tới là 2800 cho 3 mục tiêu trong phạm vi nửa hình tròn, và đây là cái lượng sát thương ở trên một skill mạnh nhất trong tựa game Rise Kingdom nhé. Ngoài ra một cái ưu điểm nữa của Ragnar đó là nếu các bạn đăng ký cái map KVK sắp ra mắt vua của Vương quốc Anh ấy, thì Ragnar Pride sẽ có một cái phụ kiện và biến vị tướng đó trở thành tướng lãnh đạo luôn. Là anh em có thể dùng Ragnar đi với tướng kỵ và tướng cung luôn, tức là các bạn lên một vị tướng nhưng mà có thể đánh 3 đường ở trong một map KVK. Thì Ragnar Pride sẽ là vị tướng thứ hai mà mình nghĩ là anh em nên mắc ở trong thời gian tới, đặc biệt là những tài khoản mới. Các bạn không cần phải lên William với SCPO làm cái gì nữa anh em ạ. Và đến với vị tướng thứ ba thì nãy giờ hai con bộ binh rồi, bây giờ mình sẽ mang đến anh em tướng cung nhá. Tướng cung thì mình nghĩ là vị tướng mà các bạn nên mắc nhất và đáng đầu tư nhất ở thời điểm hiện tại, đó chính là Gia Cát Lượng. Gia Cát Lượng giống như một cái phiên bản Pro Max của Ji Song Ji vậy, khi các bạn sẽ có một cái skill 1. Ngay từ cái việc các bạn mắc skill 1 của Gia Cát Lượng thôi thì vị tướng này đã được đánh giá là mạnh ngang ngửa với Ji Song Ji max skill rồi. Khi mà hệ số sát thương gây ra lên tới là 2000, các bạn lại còn có thêm một cái hiệu ứng debuff nữa, đó là cái đội quân bị trúng kỹ năng ấy sẽ giảm đi 15% sát thương gây ra. Tức là thực ra Gia Cát Lượng cũng có debuff nhá, chứ không phải là Gia Cát Lượng chỉ có gây sát thương đâu. Phạm vi hình tròn 5 mục tiêu này. Và nếu như mà con Ragnar mình vừa nói ấy, đó là vị tướng có khả năng gây sát thương AoE trong một skill lớn nhất, thì Gia Cát Lượng là vị tướng có khả năng đánh vòng tròn gây sát thương lớn nhất nha anh em. Khi mà với một skill của Gia Cát Lượng sẽ có hệ số là 2000. Và khi các bạn đọc đến chiêu 4 của vị tướng này thì cứ mỗi khi Gia Cát Lượng sử dụng kỹ năng chủ động ấy, nếu mà chưa có hiệu ứng võ hầu thì ngay lập tức sẽ nhận võ hầu này, tăng 10% sát thương gây ra. Và nếu mà đội quân đã có cái hiệu ứng này rồi ấy thì họ sẽ thanh tẩy cái hiệu ứng võ hầu và gây sát thương trực tiếp cho tối đa 3 đội quân kẻ thù trong phạm vi hình tròn với hệ số là 1500. Như vậy tổng chiêu 1 và chiêu 4 của Gia Cát Lượng ấy sẽ gây lượng sát thương vòng tròn lên tới là 3500. Và đây sẽ là vị tướng có cái lượng sát thương vòng tròn lớn nhất tựa game Rise Kingdom. Ngoài ra thì Gia Cát Lượng cũng rất là đa dụng. Các bạn có thể sử dụng Gia Cát Lượng để kéo man, để rally, ví dụ như là Asher Gia Cát Lượng cũng rất là ngon. Và thậm chí là đối với những cái thành phố mà các bạn chưa có tướng để thủ công trình ấy, thì Gia Cát Lượng cũng là một cái lựa chọn phòng thủ công trình rất là tốt, bởi vì có 2 chiêu gây sát thương kỹ năng lớn này, lại còn là sát thương AoE nữa. Thì ví dụ mà người ta muốn rally hoặc sờ vang các bạn ấy thì các bạn cũng sẽ gây sát thương lên những cái đội quân đó rất là tốt. Tuy nhiên ấy thì Gia Cát Lượng cũng không phải là một vị tướng cung quá hoàn hảo khi mà thiếu đi cái chỉ số tốc độ chạy cung. Đổi lại thì Gia Cát Lượng sẽ có chỉ số máu cũng như là được miễn giảm cái hiệu ứng khống chế. Nếu Gia Cát Lượng ở ngoài đồng thì khi bị trúng hiệu ứng khống chế ấy, thì vị tướng này sẽ có xác suất 50% miễn nhiễm hiệu ứng và gây sát thương trực tiếp cho cái người gây hiệu ứng ấy, với hệ số là 500 nữa. Thì Gia Cát Lượng ấy, anh em cứ hình dung vị tướng này giống như một cỗ xe tăng vậy, di chuyển thì lù đà lù đù nhưng mà bắn phát nào thì thốn phát đó nha. Hệ số sát thương cực kỳ cao, là một vị tướng anh em vẫn nên đầu tư. Đặc biệt là những bạn mà có niềm đam mê kéo man, như mình đã khuyên các bạn bỏ con Ji Song Ji rồi thì Gia Cát Lượng anh em lên kéo man được luôn, rất tốt. Vị tướng cung tiếp theo mà những bạn người chơi mới cũng nên có trong tài khoản ấy, đó chính là Herman P nha. Mình sẽ không lựa chọn Saza là vị tướng cung mà các bạn cần có, tại vì sức mạnh của Saza thật sự là mình thấy nó vẫn chưa có được thể hiện rõ ràng. Vẫn chỉ là một cái khả năng hồi máu rất là trâu bò cũng như là búp cho đồng đội thôi. Chứ trên open field thì vị tướng Saza nó sẽ thiên về cái vai trò hỗ trợ hơn. Và Herman ấy cũng là một vị tướng có vai trò hỗ trợ, nhưng mà các bạn sẽ có khả năng gây sát thương cực kỳ tốt với cái hệ số sát thương là 2000 nha. Và Herman sẽ còn gây thêm 2 cái tầng debuff trúng độc. Hiệu ứng trúng độc này thì có thể cộng dồn tối đa 15 lần, và cứ mỗi tầng cộng dồn ấy thì sẽ khiến cho kẻ địch nhận thêm là 3% sát thương kỹ năng. Thì như vậy thì tổng lượng sát thương kỹ năng mà kẻ địch nhận thêm nếu mà full tầng trúng độc ấy sẽ lên tới là 45% sát thương kỹ năng. Đây là một con số cực kỳ lớn và sẽ tương tác tốt với những vị tướng như là Gia Cát Lượng, Doan, Nevsky. Nên là Herman là một vị tướng mà mình nghĩ là trong đội hình của anh em cũng nên có. Đặc biệt là cặp Gia Cát Lượng Herman anh em có thể chơi luôn, một cặp rất mạnh. Herman cũng có tốc độ chạy sẽ bù đắp cho cái khoản lù đù của Gia Cát Lượng. Chưa hết, bộ skill của Herman còn cực kỳ thú vị ở chiêu 3 và chiêu 4 khi mà
Chiêu 3 các bạn sẽ tăng 20% sát thương AoE, sẽ tương tác trực tiếp với bộ skill của những vị tướng cung như là Ji Song Ji, Gia Cát Lượng, rồi Ashurbanipal đúng không? Nebuchadnezzar đều là những vị tướng có khả năng đánh lan. Thì như vậy chiêu 3 của Herman sẽ giúp những vị tướng đó lên một tầm cao mới. Còn đối với chiêu 4 thì Herman cũng sẽ có một chút khả năng trâu bò, khi mà càng nhiều Herman trên open field ấy, càng gây được nhiều hiệu ứng trúng độc thì vị tướng này sẽ càng được giảm nhiều sát thương. Khi mà cứ mỗi tầng trúng độc ở trên người kẻ địch ấy thì sẽ khiến cho Herman chịu ít đi là 1% sát thương từ đội quân đó. Như vậy tối đa 15 tầng thì sẽ giảm là 15% sát thương nhận vào nhá. Ngoài ra thì chiêu 4 khi đánh thường ấy cũng có khả năng kích hoạt một cái skill phụ ở cái hệ số là 200 thôi, nhưng mà đây là một cái chiêu đánh lan nhá, tác dụng lên 3 đội quân kẻ thù. Và cứ mỗi khi mà con Herman P này nó tích đủ 25 tầng độc trên open field, ở 25 tầng này thì nó có thể trúng ở trên nhiều người chơi. Có nghĩa là ví dụ 5 đạo quân đi, mỗi đạo quân mà Herman stack được 5 tầng debuff trúng độc là như vậy cái chiêu chuyên môn này sẽ kích hoạt và Herman sẽ ra lại cái skill 1 một lần nữa. Và ra lại cái skill 1 một lần nữa thì nó lại tiếp tục debuff trúng độc lên kẻ địch, nó lại tiếp tục được hưởng cái việc tăng sát thương đánh lan tới từ chiêu 3. Nên là Herman là một vị tướng mình nghĩ là anh em xứng đáng để đầu tư. Và nãy giờ thì anh em thấy là mình đã đề cập đến bộ binh và cung thủ rồi đúng không? Vậy thì kỵ binh thì sao? Liệu kỵ binh có con tướng nào mà thật sự là những cái tài khoản mới anh em nên đầu tư ở thời điểm hiện tại hay không? Thì trong tất cả những vị tướng kỵ binh ở thời điểm hiện tại, mình nghĩ là vị tướng kỵ binh xứng đáng để cho anh em người chơi mới đầu tư nhất thì sẽ là Hoắc Khứ Bệnh nha. Hoắc Khứ Bệnh thì sẽ khác với hai vị tướng bộ và hai vị tướng cung mà mình vừa giới thiệu đến anh em là đều có chiêu đánh lan. Thì Hoắc Khứ Bệnh chiêu 1 sẽ chỉ có sát thương đơn mục tiêu thôi, với hệ số sát thương là 2700, rất là cao. Đồng thời sẽ giảm cái tốc độ chạy của kẻ địch đi 50%, kéo dài trong 3 giây. Khi mà Hoắc Khứ Bệnh tham gia vào combat trên open field ấy thì trong 15 giây đầu tiên thì sẽ được tăng thêm là 30% sát thương kỹ năng này. Đồng thời thì sẽ giảm cái số lượng nộ yêu cầu đi là 150 điểm. Tức là Hoắc Khứ Bệnh ra chiêu rất là nhanh nhá, chỉ mất có 850 nộ thôi là sẽ ra skill rồi. Ngoài ra thì với chiêu 4 của Hoắc Khứ Bệnh các bạn sẽ được tăng thêm là 25% sát thương kỹ năng nữa. Như vậy tổng sát thương kỹ năng tăng thêm của Hoắc Khứ Bệnh đã lên tới 55%. Thì điều này sẽ giúp cho Hoắc Khứ Bệnh có khả năng dứt điểm mục tiêu tốt hơn. Chiêu 2 của Hoắc Khứ Bệnh còn tăng công thêm 40% nhá, và tăng sát thương lên tướng cung thêm 5% nữa. Thì như vậy Hoắc Khứ Bệnh chỉ cần target vào mấy con Gia Cát Lượng với Herman trên open field thôi, dứt điểm được đạo cung đó thì ngay lập tức sẽ kích hoạt thêm chiêu chuyên môn. Chiêu chuyên môn của Hoắc Khứ Bệnh ấy thì cứ khi nào dứt điểm mục tiêu, Hoắc Khứ Bệnh sẽ được hồi thêm lính bị thương nhẹ với hệ số là 3000. Thực tế trên open field ấy thì sẽ được hồi đâu đó tầm khoảng 5000 đến 6000 máu tùy theo cái lượng lính còn lại của Hoắc Khứ Bệnh nha. Và khi mà tiêu diệt kẻ địch xong ấy thì sẽ kích hoạt cái hiệu ứng gió thu Lang Sơn. Kích hoạt cái hiệu ứng này thì sẽ ngay lập tức xóa tất cả những cái bùa lợi, bùa hại. Tức là nếu mà Hoắc Khứ Bệnh đang bị làm chậm đi thì có sẽ xóa cái bùa lợi làm chậm đấy luôn để giúp dễ dàng thoát ra khỏi combat. Tuy nhiên thì điểm yếu của chiêu này ấy đó là sẽ cài lại thịnh nộ của các bạn luôn. Ví dụ là các bạn dứt điểm xong kẻ địch đi, các bạn đánh thường, lúc đó các bạn đang có khoảng 900 nộ, có nghĩa là chỉ một hit nữa thôi là các bạn đã ra skill rồi. Nhưng mà cái đội quân kẻ thù ấy lại bị tiêu diệt thì như vậy Hoắc Khứ Bệnh sẽ bị kéo cái lượng nộ về không và phải tích nộ lại từ đầu. Thì đó là cái đặc điểm của Hoắc Khứ Bệnh ha. Với một con Hoắc Khứ Bệnh đánh khéo thì các bạn cần phải có cái sự nhấp nhả cũng như là target mục tiêu đến chết nha, để kích hoạt cái chiêu chuyên môn này. Lý do mình chọn vị tướng này ấy, đó là mình thấy Hoắc Khứ Bệnh là một vị tướng kỵ binh công thủ khá là toàn diện, di chuyển nhanh và trụ được trên open field tương đối lâu nhờ cái khả năng hồi máu tới từ chiêu chuyên môn. Và có lẽ là chỉ trong một thời gian sắp tới thôi, trong vòng khoảng 5 tháng nữa là chúng ta sẽ có cái đời tướng kỵ binh tiếp theo. Thì lúc đó có thể chúng ta sẽ sử dụng Hoắc Khứ Bệnh kẹp với vị tướng kỵ binh mới, mình nghĩ sẽ khá là mạnh. Ở đây thì còn nhiều vị tướng kỵ binh khác cũng đang được dùng trên open field, ví dụ Nepki và đặc biệt là Doan P. Nhưng mà như mình đã nói, đó là vị tướng kỵ binh đã khá là gần rồi. Cuối năm thì sẽ khả năng là có thêm tướng lãnh đạo với tướng công trình. Thì sau tướng lãnh đạo, tướng công trình, bây giờ thì cứ tầm khoảng 2 tháng là game đã ra tướng mới rồi ấy, thì sẽ có tướng kỵ binh. Nên là nếu mà anh em đầu tư vào Doan ở thời điểm hiện tại ấy, mình nghĩ không hẳn là một cái lựa chọn nó quá tốt, mà anh em nên đầu tư vào Hoắc Khứ Bệnh. Chúng ta có thể đánh Hoắc Khứ Bệnh kết hợp với Mẹt Mét tạm nếu mà các bạn chưa có một cái cặp tướng kỵ binh ở trong game. Sau đó các bạn chờ tướng kỵ mới, biết đâu chúng ta sẽ có một cái cặp Hoắc Khứ Bệnh kết hợp với tướng kỵ binh mới. Và đó tất cả những gì mình muốn chia sẻ trong video ngày hôm nay. Không biết là các bạn có góp ý gì về những cái vị tướng ở trong video không thì anh em hãy bình luận phía bên dưới để cho mình biết nha. Và đừng quên ấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video hướng dẫn mới nhất về tựa game Rise Kingdom. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.